Chủ tịch nước Trần Đức Lương được an táng tại quê nhà. Lúc 14 giờ 15, đoàn xe nghi lễ đã đưa linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương về nơi an nghỉ ở núi Dông Bồ, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi. 11 giờ ngày 25 tháng 5, máy bay chở linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương đáp xuống sân bay Chu Lai, Quảng Nam. Từ máy bay, đoàn nghi lễ đưa linh cữu xuống linh xa chờ sẵn. Sau khoảng 30 phút, đoàn xe hộ tống linh xa đưa linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương rời sân bay Chu Lai về nơi an táng ở quê nhà xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi. Chiến sĩ cảnh sát cơ động giơ tay chào tiễn biệt khi đoàn linh xa đi qua sân bay Chu Lai. Đoàn xe nghi lễ di chuyển qua xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, Quảng Nam. Quãng đường từ sân bay Chu Lai đến xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi dài khoảng 100 km. Đoàn linh xa và xe nghi lễ đưa linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương đi qua thành phố Quảng Ngãi. Đúng 14 giờ 15, đoàn xe nghi lễ đưa linh cữu nguyên Chủ tịch nước về nơi an nghỉ tại núi Dông Bồ, xã Phổ Khánh. Các nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước có mặt bên linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương trước giờ hạ huyệt. Phu nhân nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương cùng gia quyến bật khóc khi linh cữu được hạ huyệt. Sau khi linh cữu được hạ huyệt, các nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước thả hoa, thắp hương, đi vòng quanh mộ phần tiễn biệt. Ông Trần Tuấn Anh, con trai nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, cùng vợ thắp nhang trước mộ phần. Phu nhân nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương lặng lẽ bên mộ phần, giây phút tiễn biệt đầy xúc động và trọn vẹn yêu thương. Dòng người thành kính nối dài, chở thắp hương tưởng biệt nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.